Bạn đã đến với Nhật ký Forex. Thì hôm nay mình cùng các bạn sẽ làm cái nhận định thị trường và cũng như lên kế hoạch giao dịch cho cái tuần tới từ ngày mùng 2 cho đến ngày mùng 6 tháng 8. Thì trong cái channel Nhật ký Forex này thì cái chuỗi video về nhận định thị trường thì mình chỉ làm nhận định và lên kế hoạch cho những cái cặp tiền và tài sản mình giao dịch ở hàng tuần, để cho nên các bạn bám sát và cũng như theo dõi nó được tốt nhất và chính xác nhất, tránh cái việc là mình không giao dịch những cái cặp tiền và những loại tài sản mình không theo dõi thường xuyên, thì mình sẽ đưa những nhận định nó sẽ không mang tính chính xác và cái độ khách quan nó cao hơn. Cho nên là với cái channel của Nhật ký Forex thì mình chỉ nhận định những cái cặp tiền mình giao dịch, đó là 4 loại cặp tiền và tài sản, đó là BTC, vàng, GU và dầu. Thì cái tuần trước với con BTC này thì mình cùng các bạn đã nhận định là giá đang phản ứng rất mạnh tại cái key level tăng của khung tuần, cái vùng giá là 30.000 cho đến 31.500 này. Nó có một cây nến pin 3 của tuần xanh rất là đẹp, và mình và các bạn đã nhận định là tuần vừa rồi là giá BTC chúng ta canh buy và giá sẽ tăng lên cái vùng giá key level của một cái key level của khung ngày mà 2 lần giá đã chạm tới và chưa vượt qua được, chính là cái vùng giá 40 đến 42.000 này. Thì giá đã tăng thẳng một mạch bằng 9 cây nến xanh, 10 cây nến xanh đến thẳng cái vùng giá 42.000 này. Trong tuần vừa rồi thì xin chúc mừng tất cả các bạn đã có thể canh buy được cái cặp BTC và chúng ta TP được ở vùng 42.000. Thì bây giờ mình sẽ quay lại cái khung thời gian H4, cái khung thời gian mà chúng ta đã canh buy BTC trong tuần trước. Thì cái cấu trúc của H4 là cấu trúc giảm của H4 là cái cấu trúc này. Thì trong cái tuần trước là BTC đã phá qua cái key level, cái đỉnh dẫn đến cái đáy thấp nhất của trong thời gian H4, chính là cái đỉnh 34.500 này, bằng một cái nến Mazu rất là mạnh, phá qua và xác nhận kết thúc cái xu hướng giảm của tham phái H4, chuyển thành xu hướng tăng của tham phái H4. Xu hướng ngày vẫn là xu hướng giảm các bạn nhé, xu hướng tuần thì là xu hướng tăng, xu hướng ngày của BTC là xu hướng giảm, và cái key level giảm của khung ngày chính là cái vùng 59-61.000 này. Cái vùng đáy cũ chính là cái vùng 47 cho đến vùng 49 ngày, 49 này. Và cái cấu trúc của H4 chúng ta đã thấy vừa kết thúc cái xu hướng giảm chuyển thành cấu trúc tăng. Và trong tuần trước chúng ta đã canh buy, và tuần này chúng ta vẫn tiếp tục canh buy BTC khi giá đã vượt qua được cái vùng giá tranh chấp của khung ngày, chính là cái vùng giá là 41.200 này. Thì hiện tại là cấu trúc tăng của H4 là một cấu trúc tăng, và chúng ta đang xác định được cái key level quan trọng của H4 đã dịch chuyển lên cái vùng 36.500 này rồi, và cái đỉnh cũ chính là cái đỉnh vùng 40.500 này. Thì hiện tại với BTC chúng ta sẽ canh buy, thì chúng ta sẽ có 3 lời chờ cái giá hồi về để chúng ta có thể buy lên tiếp tục. Một là cái đỉnh cũ là cái vùng giá 40.500, hai là cái key level quan trọng chính là cái vùng giá 36.800 này, và ba là cái vùng giá Fibo từ 0.6 0.5 đến 0.618 của cái con sóng đẩy H4, và nó đang trùng với cả một cái vùng giá key level là chính là cái vùng giá này, một cái key level. Đây chỉ là một vùng giá key level chứ không phải là một cái key level quan trọng. Key level quan trọng của xu hướng tăng H4 là cái vùng giá 36.800. Đấy, thì trong tuần tới chúng ta sẽ có 3 lời. Đầu tuần chúng ta sẽ có 3 lời để canh buy BTC. Một là cái đỉnh cũ, hai là cái vùng giá Fibo từ 0.5 0.68 và nó trùng với một cái key level của cái tham phái H4 ở đây là vùng 38.700, và ba là cái vùng 36.500 này. Khi giá hồi về và có tín hiệu price mua lên của cái tham phái H4 thì chúng ta có thể vào lệnh buy, và chúng ta sẽ TP đến cái vùng giá đáy cũ của khung ngày đầu tiên
chính là cái vùng giá 46.000 47.000 này. Đây là một cái TP hợp lý. Đấy, thì đầu tuần chúng ta sẽ tiếp tục canh buy BTC tại các cái vùng mà giá có thể hồi về. Một là cái đỉnh cũ, hai là cái vùng giá Fibo và trùng với một cái key level ở đây là vùng 38.600 và cái key level quan trọng của xu hướng tăng H4 chính là cái vùng giá 36.700 này. Đấy là với BTC, chúng ta sẽ tiếp tục canh buy trong tuần tới. Tiếp theo là đến con vàng. Thì như tuần trước là mình đã xác nhận con vàng trong cái time frame H4 chính là một xu hướng giảm và cái key level quan trọng của time frame H4 chính là vùng giá 1.900. Cái vùng đáy cũ của time frame H4 là vùng giá 1.855 cho đến vùng giá 1.865. Thì khi giá hồi về thì có xu hướng sẽ hồi về vùng đáy cũ, vùng giá key level và một cái vùng giá như mình vừa nói chính là vùng giá Fibonacci. Và đây cũng là lý do vì sao mà cái kế hoạch tuần trước mình nói với các bạn là khi các bạn buy lên theo cái time frame tăng của H1 thì các bạn cũng chỉ lên TP đến cái vùng đỉnh của H1 tạo ra trong tuần trước, đó là cái vùng giá là 1830, bởi vì đây là cái vùng giá trùng với vùng giá Fibo từ 0.5 đến 0.618 của cái con sóng giảm, sóng đẩy của H4. Cho nên là giá hồi về đây hoàn toàn có thể tiếp tục cái xu hướng giảm của H4, cho nên các bạn cũng chỉ có thể TP lên cái vùng giá này mình nghĩ hợp lý. Thì trong cái tuần trước là chúc mừng các bạn đã canh buy được theo cái kế hoạch của cái time frame H1. Thì như tuần trước là mình đã vẽ cái vùng giá canh buy của cái time frame H1 chính là cái vùng giá key level quan trọng là cái vùng giá 1795 này, là cái vùng giá mua có lực mua rất mạnh của time frame H1. Đây là cái đáy dẫn đến cái đỉnh cao nhất của cái xu hướng H1. Thì tại time frame H1 giá đang hồi lại, tại time frame H4 giá đang hồi lại, nhưng ở time frame H1 thì nó đã hình thành một xu hướng tăng. Và cái đáy key level quan trọng của xu hướng tăng H1 chính là vùng giá 1975. Và khi giá hồi về đến cái vùng giá key level tăng này xuất hiện một cái cây nến min 3 xanh rất đẹp này thì các bạn hoàn toàn có thể vào một lệnh buy và chúng ta TP đến cái vùng giá 1830 như mình nhận định lần trước. Đó là cái vùng giá mà trùng với Fibonacci từ 0.5 đến 0.08 ở tổ time frame H4 và giá đã phản ứng một lần, thì mình nghĩ đấy là một cái TP hợp lý. Hiện tại của tuần tới thì giá vàng đang đi sideways trong hai cái key level, một là cái key level tăng của H1 và hai là cái vùng giá đỉnh trùng với vùng Fibo của time frame H4. Thì nếu các bạn có thể thì có thể các bạn chờ đứng ngoài, khi giá phá lên vượt qua cái vùng key level này thì các bạn tiếp tục canh buy theo cái xu hướng tăng của H1 lên đến cái đáy cũ của cái time frame H4 chính là cái vùng giá 1855 này. Và hai, nếu mà giá phá xuống, phá qua cái key level tăng của time frame H1 ở cái vùng giá 1788 này thì các bạn có thể canh sell. Khi đấy thì H1 chuyển xu hướng từ xu hướng tăng trở thành xu hướng giảm, đồng pha hợp lưu với cả xu hướng giảm của H4. Chúng ta sẽ canh sell về đến cái key level của khung ngày, chính là cái vùng giá bắt đầu cái xu hướng tăng của khung ngày, cái vùng giá 1688 này. Nhưng mà đầu tuần thì mình đang thấy có một cái xu hướng, có một cái kế hoạch của một cái lệnh nhỏ đầu tuần. Nếu các bạn nào muốn giao dịch với con vàng này thì chúng ta có thể tham khảo cái plan này, cái kế hoạch này của mình. Thì hiện tại là khi giá tăng từ cái vùng key level H1 lên đến cái đỉnh cũ của H1 chạm vào vùng Fibo của H4 đó, H4 của khung thời gian H4, thì ở cái xu hướng H1 chúng ta sẽ không nhìn rõ được cái xu hướng của giá là giá đi một mạch. Nhưng khi chúng ta chuyển vào cái time frame M15 thì chúng ta thấy rõ ràng cái xu hướng tăng của cái time frame M15 là cái xu hướng tăng, và đây là cái key level quan trọng của cái xu hướng tăng khung M15 phút thì là cái vùng giá 1832 này, 1824 này. Thì khi giá chạm đến cái vùng bán của Fibonacci trùng với cái đỉnh cũ của cái time frame H1 và bật xuống
thì đã phá qua được cái xu hướng tăng của cái tham frame M15. Vậy hiện tại tham frame M15 đã chuyển thành xu hướng giảm và cấu trúc của cái tham frame M15 nó đang đi như này, và mình xác nhận được cái vùng giá key level quan trọng là vùng giá 1831 là cái key level quan trọng của xu hướng giảm M15 gần nhất với chúng ta, và cái đáy cũ chính là cái vùng giá 1826. Thì các bạn hoàn toàn có thể chờ giá hồi về đến một trong hai vùng này, xuất hiện cái nực bán, những cái mô hình lên bán, thì chúng ta có thể bán xuống và cũng có thể TP đến cái vùng giá. Và mình thấy là cái vùng giá mà TP an toàn đầu tiên là chúng ta chỉ TP đến vùng giá 1795 này thôi. Còn đâu khi giá mà phá qua hẳn được cái vùng này thì chúng ta tiếp tục canh sell theo cái cấu trúc của H1 hoặc là cấu trúc của M15, tùy cho các bạn lựa chọn. Đấy, nhưng mà cái lệnh đầu tuần thì mình nghĩ nếu các bạn canh sell thì các bạn có thể TP đến đây, và chúng ta sẽ canh sell một trong hai điểm này với con vàng, và chúng ta giao dịch trong cái vùng giá giữa hai vùng key level này. Tiếp theo là đến cặp GU. Thì như tuần trước là chúng ta đang canh sell GU theo cái time frame H4, và giá di chuyển ở cái xu hướng hồi thì là xu hướng H1 thì là một xu hướng tăng. Thì trong cái tuần trước thì là mình đã xác nhận nhầm cái key level. Như tuần trước là mình xác nhận là cái key level quan trọng của cái xu hướng H4 ấy là cái key level này, nhưng thực chất thì cái key level quan trọng của xu hướng 4 nó nằm ở trên đây. Lý do vì sao? Bởi vì là hai cái vùng giá này chỉ là hai cái vùng giá phá vỡ giả, giá nến đỏ đâm xuống và nến xanh đâm lên ngay. Đấy, các bạn hoàn toàn có thể nhìn kỹ hai cái vùng giá này, thì là đây là phá vỡ giả, cho nên cái đỉnh dẫn đến cái đáy thấp nhất, khi giá phá qua được cái đáy này thì đây mới là cái đỉnh dẫn đến cái đáy thấp nhất. Còn đây chỉ là một cái vùng key level, thì như mình hay nói đây là cái vùng key level fake, thì giá cũng có thể là phản ứng với vùng key level fake này và đi xuống. Nhưng cái nơi mấu chốt của cái xu hướng giảm theo time frame H4 chính là cái vùng giá này, cái vùng giá 1.4 này, 1.4 này, thì đây mới là cái vùng giá nếu giá phá được qua thì cái xu hướng H4 chuyển từ giảm thành tăng. Ok. Nên hiện tại thì giá của GU đã đến được cái vùng key level quan trọng của xu hướng tăng, của xu hướng giảm H4, và đang có những cái nến phản ứng mạnh với cái vùng này. Nhưng hiện tại nếu các bạn giao dịch thì thường là sẽ có hai cái trường phái. Một trường phái là đợi xác nhận, và một cái trường phái là các bạn có thể là vào lệnh limit ngay tại những cái vùng bán mạnh ở cái time frame lớn, vì các bạn tin rằng là khi giá đến những cái vùng bán mạnh của time frame lớn đó thì thị trường sẽ phản ứng và sẽ đẩy giá ngược trở lại. Thì mình xin được phép là mình không bình phẩm rằng là phương pháp nào đúng, phương pháp nào sai, cái nào tốt hơn, mà cái đây là sự lựa chọn phù hợp của tùy các bạn thôi. Đấy, nhưng mà nếu các bạn mà sử dụng cái lệnh limit để các bạn vào lệnh khi chưa có xác nhận từ time frame nhỏ, thì các bạn phải chú ý giúp mình là khi giá bật lại và chạm tới các cái vùng key level của cái time frame nhỏ thì các bạn hãy quản lý cái lệnh của mình bằng cách là RN về cái điểm entry để bảo toàn cái lệnh của mình. Đấy, nếu mà giá đi xuống theo đúng cái hướng như là nhận định thì là rất tốt, nhưng mà giá hoàn toàn có thể đi tiếp theo cái time frame nhỏ. Đấy, cấu trúc của time frame nhỏ, tiếp diễn của time frame nhỏ thì cái lệnh của chúng ta sẽ bị SN. Đấy, còn nếu khi các bạn nào mà đợi xác nhận an toàn thì các bạn mới vào lệnh theo hợp lưu. Có nghĩa là như nào? Tức là khi các bạn xác nhận là xu hướng H4 là xu hướng giảm và giá hồi về những cái vùng giá có thể đảo chiều thì các bạn bật cái time frame H1 lên hoặc time frame M15 lên, đến khi nào các bạn xác nhận được một cái cấu trúc của cái time frame H1 và M15 là một cái cấu trúc hồi, tăng hồi, là một xu hướng tăng hồi, và các bạn xác nhận được cái key level quan trọng của cái xu hướng tăng hồi đó và giá về đến cái key level của cái time frame lớn, phản ứng ngược lại và phá qua được cái key level quan trọng của xu hướng tăng đó, chuyển cái xu hướng của time frame nhỏ đồng hợp lưu với cái xu hướng lớn, thì chúng ta sẽ canh sell hoặc canh bán với sự hợp lưu của hai time frame là tốt nhất và cái lệnh có tỷ lệ thắng cao nhất.
là như quá trình mình giao dịch là mình thấy như vậy. Thì trong cái trường hợp này, khi giá của GU đã về đến cái vùng bán mạnh, cái vùng key level của tham phim H4 và giá đã bật ngược trở lại và cho chúng ta một cái cấu trúc giảm hồi, xu hướng giảm hồi của tham phim H1. Nhưng mà xu hướng chính của tham phim H1 vẫn là xu hướng tăng và đây là cái key level xu hướng tăng. Thì trong đầu tuần thì nếu các bạn muốn canh sell một cái lệnh nhỏ, một cái lệnh ngắn của cái tham phim H1 và dựa vào cái lực bán mạnh của cái tham phim H4 thì các bạn hoàn toàn có thể canh sell khi giá hồi về cái vùng đáy cũ này và cái vùng đỉnh của cái tham phim H1 và các bạn canh sell một lệnh xuống. Nhưng các bạn cũng chỉ lên TP tối đa đến cái level quan trọng của tham phim H1. Ở đây là một TP an toàn. Khi giá phá qua được hẳn cái vùng giá key level của tham phim H1, vùng giá 1.385 này, thì lúc đấy tham phim H1 chuyển từ tăng thành giảm hợp lưu với tham phim H4 thì lúc đấy chúng ta sẽ canh sell và khi đấy cái tỷ lệ thắng sẽ là cao nhất. Đối với con dầu thì như tuần trước là mình và các bạn đã xác nhận được hai cái vùng chúng ta canh sell. Đó là cái vùng giá 72.5 này và cái vùng giá key level quan trọng của cái tham phim H4 là cái vùng giá 74.8, 74.8, 75. Thì giá hiện tại là trong tham phim H1 đang là một xu hướng tăng. Và giá đã phá qua được cái vùng đáy cũ, đang tiến đến cái vùng key level quan trọng của cái tham phim H4. Cho nên là chúng ta vẫn chưa có thể sell được con dầu này, mặc dù tham phim H4 là giảm nhưng cái xu hướng của H1 lại đang là một xu hướng tăng. Khi nào mà giá chưa phá được cái key level quan trọng của cái xu hướng tăng H1 thì lúc đó chúng ta chưa lên sell. Và như mình nhận định thì giá hồi về một trong hai nơi thì giá đó đã không hồi về cái đáy cũ và giá đang tiến về cái vùng giá key level quan trọng của xu hướng giảm H4. Thì trong đầu tuần các bạn hoàn toàn có thể thực hiện một lệnh sell, một lệnh buy theo cái tham phim H1 là chúng ta sẽ canh buy ở cái vùng giá 72.7 này. Chúng ta sẽ canh buy lên và chúng ta sẽ TP ở cái vùng key level của cái tham phim H4 chính là cái vùng giá 74.6 là chúng ta sẽ có một cái lệnh canh buy theo tham phim H1. Nếu giá hồi về cái key level này và xuất hiện những cái mô hình nến đảo chiều mạnh cho thấy là cái lực bán, cái phe mua nhảy vào thị trường thì chúng ta sẽ buy lên và chúng ta sẽ TP tối đa đến cái vùng key level của cái tham phim lớn, tham phim H4. Xin lỗi các bạn. Và khi đến đây rồi thì các bạn, nếu trường hợp các bạn có mua được và giá đến đây rồi thì các bạn sẽ, lúc này các bạn sẽ chờ. Lúc đấy chúng ta sẽ chờ điều gì? Chúng ta sẽ chờ một là giá phá qua được cái tham phim, cái key level của H4 này thì xu hướng H4 chuyển từ giảm thành tăng, đồng cùng chiều với cái xu hướng của H1 thì lúc đấy chúng ta sẽ canh buy. Nếu trường hợp mà giá đến cái key level xu hướng giảm của H4, giá phản ứng mạnh và bật ngược trở lại thì khi đấy chúng ta sẽ xác nhận được cái key level quan trọng của tham phim H1 và giá phá qua được cái key level quan trọng tăng, xu hướng tăng của tham phim H1 thì lúc đấy xu hướng tăng của tham phim H1 chuyển đến xu hướng giảm hợp lưu với cái xu hướng giảm của tham phim H4 thì lúc đấy chúng ta sẽ vào bán, chúng ta sẽ tìm một lệnh bán theo cái xu hướng của H1 và H4 hợp lưu là xu hướng giảm thì cái lệnh đấy của chúng ta sẽ có tỷ lệ thắng cao nhất. Đấy thì là với con dầu này thì trong đầu tuần các bạn nếu có thể, các bạn có thể thực hiện một lệnh buy nhỏ ở cái vùng key level quan trọng của tham phim H1 và buy lên cái vùng key level giảm của H4. Sau đó chúng ta sẽ chờ giá phá qua một trong hai nơi thì chúng ta sẽ đi theo thị trường. Nếu giá phá qua key level của H4 chuyển xu hướng của H4 thành tăng thì chúng ta sẽ canh buy. Nếu giá phá qua chạm cái key level của H4 và bật ngược trở lại phá qua cái key level tăng của cái xu hướng tăng H1 thì chúng ta sẽ chuyển canh sell, bởi vì khi đó xu hướng tăng của H1 đã bị kết thúc và đồng thuận với xu hướng sell của xu hướng H4. Rồi,
Đấy là cái kế hoạch của mình với những cái cặp tiền và cặp tài sản mình theo dõi và giao dịch. Thì cảm ơn các bạn đã lắng nghe và theo dõi hết video. Chúc các bạn có một tuần giao dịch hiệu quả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và lắng nghe hết video. Các bạn hãy đăng ký và nhấn nút theo dõi để nhận được video nhanh nhất từ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.